Quay chào quý vị đã cùng quay trở lại với điểm tin quốc tế trên các nền tảng của FBNC. Mở đầu bản tin ngày hôm nay như thường lệ sẽ là phần điểm nóng trong ngày. Trung Quốc là chủ nợ lớn nhất của Campuchia và cũng là quốc gia cung cấp nguồn vaccine lớn nhất cho đất nước Đông Nam Á này. Hai bên tiếp tục khẳng định tình hữu nghị bền chặt hơn sắt thép của mình trong chuyến công du của Ngoại trưởng Vương Nghị. Như một minh chứng cho mối quan hệ khăng khít, Trung Quốc vừa qua tuyên bố viện trợ cho Campuchia thêm 272 triệu đô la và bàn giao cho quốc gia Đông Nam Á sân vận động trị giá 150 triệu đô la ở thủ đô Phnom Penh. Theo hãng tin AFP, đây là khoản tài trợ cơ sở hạ tầng lớn nhất từ trước đến nay của Bắc Kinh dành cho nước này. Tại lễ bàn giao ngày 12 tháng 9, Thủ tướng Hun Sen hết lòng ca ngợi Trung Quốc đã hỗ trợ nước này xây dựng công trình. Ông nói, trước đây, chúng tôi không thể tưởng tượng được rằng Campuchia sẽ có một sân vận động lớn đến vậy, song Trung Quốc đã giúp chúng tôi biến điều đó thành hiện thực. Sân vận động này là thành quả của tình hữu nghị bền chặt giữa Campuchia và Trung Quốc. Thủ tướng Hun Sen còn đề cập đến sự hỗ trợ của Bắc Kinh trong việc xây dựng 2.000 km đường bộ và 7 cây cầu lớn bắc qua sông Mekong, Tonle Sap và Bát Sắc, đồng thời viện trợ và bán vaccine COVID-19 cho Campuchia nhằm đối phó với đại dịch. Theo giới phân tích, với nguồn vaccine dồi dào từ Trung Quốc, Campuchia đã triển khai chiến dịch tiêm ngừa thần tốc, vượt mặt nhiều quốc gia ở khu vực và cả những nước giàu có hàng đầu thế giới, bao gồm cả Mỹ. Theo báo cáo của Mekong Strategic Partner, đó là một trong những yếu tố đặt Campuchia vào thế thuận lợi, tạo đà tiến tới chấm dứt phong tỏa và tái kích hoạt nền kinh tế sớm hơn nhiều quốc gia khác. Lại nói về quan hệ Trung Quốc-Campuchia, trong buổi gặp mặt giữa các lãnh đạo, hai bên nhấn mạnh sẽ tiếp tục hợp tác chống lại bất kỳ yếu tố bên ngoài nào gây bất ổn, ảnh hưởng đến hòa bình khu vực. Báo Hồng Kông South China Morning Post nhận định, Trung Quốc càng lúc càng trở thành đồng minh chính trị và kinh tế quan trọng của Campuchia. Trong khi đó, quan hệ giữa Trung Quốc và Mỹ xấu đi trông thấy trong những năm gần đây về các vấn đề như nhân quyền, thương mại, Đài Loan, Hồng Kông, Tân Cương hay sự bành trướng quân sự của Bắc Kinh ở Biển Đông. Mỹ gần đây còn tỏ ra quan ngại sâu sắc về sự hiện diện quân sự của Trung Quốc ở nước Đông Nam Á này. Trung Quốc hiện đang hỗ trợ Phnom Penh nâng cấp căn cứ hải quân Rim, hải quân lớn nhất của Campuchia. Theo ông Ti Banh, Bộ trưởng Quốc phòng Campuchia cho biết, Bắc Kinh đã tình nguyện giúp đỡ họ vô điều kiện và Phnom Penh rất biết ơn điều này. Theo South China Morning Post, vì Trung Quốc chỉ có một căn cứ quân sự ở nước ngoài là Djibouti, nên chắc chắn Bắc Kinh sẽ có lợi ích chiến lược nếu mở ra thêm một tiền đồn ở nước khác, không chỉ để phô trương sức mạnh quân sự mà còn nhằm bảo vệ lợi ích toàn cầu của họ. Jia Wensan, giáo sư tại Đại học Chapman ở California cho biết, do áp lực từ phía Bộ Tứ Quát, bao gồm Mỹ, Úc, Ấn Độ, Nhật Bản và tổ chức NATO, nên động thái Bắc Kinh muốn xây dựng thêm nhiều căn cứ ở nước ngoài là điều dễ hiểu. Ông nói, chiến lược trên sẽ vừa phá vỡ vòng vây từ các liên minh phương Tây, vừa bảo vệ lợi ích quốc gia của Trung Quốc, dọc theo các nước tham gia sáng kiến vành đai và con đường của Bắc Kinh. Trước những nghi ngại rằng Campuchia quá ngã về Trung Quốc, Thủ tướng Hun Sen khẳng định nước ông không dựa hoàn toàn vào ai cả và hoan nghênh viện trợ từ Trung Quốc để quốc gia phát triển. Trong khi đó, Mỹ cũng là một trong các nước viện trợ vaccine COVID-19 cho Campuchia. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những điểm nóng khác ở trong các chương trình tiếp theo. Còn bây giờ như thường lệ sẽ là phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, Trung Quốc và Nga đang ráo riết tiến hành cuộc tập trận chung chống khủng bố mang tên Sứ mệnh Hòa bình 2021 cùng với 4 thành viên khác trong Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO. Được biết rằng là cuộc diễn tập quân sự được tổ chức tại Nga với sự tham gia của khoảng 4.000 quân nhân kéo dài từ ngày 11 tháng 9 đến ngày 25 tháng 9. Mới đây, Trung Quốc lại khuấy đảo vùng trời Đài Loan với chiến thuật vùng xám. Liên tục trong ngày 12 tháng 9, thì các máy bay quân sự Trung Quốc đã bay vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của hòn đảo, đánh dấu lần xâm nhập thứ 10 và 11 trong tháng này. Đáp lại, Đài Loan đã điều máy bay triển khai hệ thống tên lửa phòng không để theo dõi. Và cũng trong ngày Chủ nhật vừa qua, thì Nhật Bản cho biết một tàu ngầm được cho là của Trung Quốc đã được phát hiện ở vùng biển gần các đảo phía nam của nước này. Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Nobuo Kishi đã yêu cầu cấp dưới thu thập thông tin và duy trì hoạt động, giám sát thận trọng với tinh thần khẩn cấp đối với các tàu này. Thưa quý vị, theo South China Morning Post, thì cùng với sự tăng nhiệt của cuộc đua chọn người thay thế Thủ tướng Yoshihide Suga làm chủ tịch đảng cầm quyền, quan hệ của Nhật Bản với Trung Quốc trở thành một trong những ưu tiên cao nhất đối với các ứng viên. Giới phân tích nhận định chính sách đối ngoại của Tokyo, nhất là đối với Đài Loan, sẽ tiếp tục ổn định.
Thông tin đáng chú ý, hãng KCNA hôm nay đã đưa tin Triều Tiên đã thực hiện thành công các vụ thử tên lửa hành trình tầm xa vào cuối tuần vừa qua, trong bối cảnh có nhiều bất đồng kéo dài với Mỹ về phi hạt nhân hóa. Các tên lửa đã bay 1.500 km trước khi đánh trúng mục tiêu và rơi xuống lãnh hải của Triều Tiên trong các cuộc thử nghiệm diễn ra vào thứ Bảy, 11 tháng 9 và Chủ nhật, 12 tháng 9. Liên quan đến tình hình nước Mỹ, tờ The Guardian vừa qua đã cho hay giới chức Washington có thể yêu cầu lắp đặt lại hàng rào xung quanh Điện Capitol và thông qua lệnh cho phép các sĩ quan cảnh sát sử dụng vũ lực để bảo vệ nghị sĩ và nhân viên tòa nhà. Cả hai biện pháp cứng rắn trên được cân nhắc sau khi có tin về cuộc biểu tình sắp diễn ra của những người ủng hộ cựu Tổng thống Donald Trump, dự kiến vào ngày 18 tháng 9 tới đây. Và cũng liên quan đến ông Trump thì theo đài CNN ngày hôm nay, dẫn khảo sát mới công bố 51% người theo đảng Cộng hòa ở Mỹ cho rằng nếu cựu Tổng thống đại diện tranh cử thì đảng này sẽ có nhiều cơ hội giành chiến thắng ở cuộc bầu cử vào năm 2024. Nhưng trước đó vào năm 2019, có hơn 3/4 người theo đảng Cộng hòa tin vào điều trên. Trong một diễn biến khác, tại Belarus mới đây, Tổng thống Alexander Lukashenko đã cho biết rằng nước này sẽ chi 1 tỷ đô la Mỹ để mua các vũ khí tối tân từ Nga. Động thái này được cho là dằn mặt Ba Lan nói riêng và Liên minh châu Âu nói chung. Cụ thể thì Belarus dự tính bổ sung hệ thống tên lửa đối không S-400 và S-500 cho khu vực phía Tây nước này. Xin được chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác. Thưa quý vị, theo chính phủ Trung Quốc, thành phố Duyên Hải Phủ Điền thuộc tỉnh Phúc Kiến là một trong những nơi có nguy cơ bùng phát dịch ở mức nghiêm trọng nhất. Trong ngày 11 tháng 9, thì nước này đã ghi nhận 20 ca Covid trong cộng đồng, tất cả đều được ghi nhận tại tỉnh Phúc Kiến. Trong khi đó, Nhật Bản đã vừa kéo dài tình trạng khẩn cấp ở nhiều nơi trên cả nước, bao gồm cả thủ đô Tokyo và thành phố Osaka cho đến cuối tháng này. Chính phủ cũng đã kêu gọi người dân hạn chế đi lại giữa các tỉnh vì tuần tới có 2 ngày là quốc lễ. Và hiện thì hơn 50% dân số Nhật Bản đã được tiêm 2 mũi vaccine. Thưa quý vị, vừa qua thì người biểu tình lại xuống đường tại thành phố Sao Paulo của Brazil để yêu cầu luận tội Tổng thống Jair Bolsonaro và phản đối việc xử lý đại dịch của ông. Các cuộc biểu tình diễn ra sau khi ông Bolsonaro ngày 7 tháng 9 nhân lễ độc lập đã kêu gọi người ủng hộ xuống đường chống lại những người ông cho là kẻ thù trong quốc hội và tòa án. Một số thông tin nóng khác, tại Pakistan thì ít nhất 14 người trong cùng gia đình đã thiệt mạng khi sét đánh vào 2 ngôi nhà ở Tây Bắc Pakistan vào cuối tuần vừa qua. Trong số nạn nhân tử vong thì có 5 trẻ em và 4 phụ nữ. Vụ việc xảy ra ở Toga, nơi đã phải hứng chịu những cơn mưa xối xả kèm theo sấm sét gây lở đất từ hôm 8 tháng 9. Mới đây thì Bộ Tình trạng Khẩn cấp Nga cho biết 4 người đã thiệt mạng khi máy bay chở khách nhỏ hạ cánh khẩn cấp xuống một khu rừng ở đông nam Siberia. Theo đó thì máy bay bốc cháy khi hạ cánh, rơi xuống rừng Taiga. Trên máy bay có 16 người bao gồm 14 hành khách và 2 phi hành đoàn. Reuters hôm nay đã cho hay Liên Hiệp Quốc triệu tập một hội nghị tại Geneva và trong nỗ lực tìm kiếm nguồn viện trợ cho 600 triệu đô la cho Afghanistan. Tổ chức này còn cảnh báo quốc gia Nam Á đang phải đối mặt với khủng hoảng nhân đạo sau khi Taliban lên nắm quyền. Và cũng liên quan đến Afghanistan thì Taliban đã vừa ban hành sắc lệnh mới, theo đó phụ nữ được phép đi học nhưng phải tách biệt với nam giới. Nữ sinh đại học sẽ phải đối mặt với những hạn chế bao gồm quy định bắt buộc sử dụng khăn trùm đầu. Tại Tây Ban Nha thì các nhân viên cứu hỏa đã chiến đấu với một trận cháy rừng dữ dội ở vùng núi Serra Bermeza vào Chủ nhật. Đám cháy rừng lan nhanh đã khiến gần 2.000 người di tản và một nhân viên cấp cứu thiệt mạng. Tiếp tục sẽ là một số thông tin về kinh tế. Thưa quý vị, mới đây thì DoorDash, Grubhub và Uber Eats, các nền tảng giao đồ ăn đặt trực tuyến tại Mỹ, đã đâm đơn kiện chính quyền thành phố New York sau khi bị yêu cầu chỉ được thu mức hoa hồng cố định từ các nhà hàng, quán ăn. Các nền tảng này cũng phải xin phép hoạt động ở New York và chỉ được cấp giấy phép thời hạn là 2 năm một lần. Mỹ và Mexico mới đây cũng đã nối lại các cuộc đàm phán kinh tế cấp cao lần đầu tiên sau 4 năm. Cuộc đàm phán diễn ra trong bối cảnh cả hai nước đều cảm thấy cần hợp tác với nhau để chống lại các thách thức như là vấn đề biến đổi khí hậu, an ninh mạng, quyền của người lao động và nhập cư. Theo khảo sát gần đây của ngân hàng Lloyds Bank, thì đa số các công ty tài chính vẫn tin rằng dù vị thế của London đã ít nhiều bị lung lay do Brexit, nhưng thủ đô của Anh vẫn sẽ là một trong những trung tâm tài chính hàng đầu của thế giới. Khảo sát được tiến hành với hơn 100 ngân hàng và các công ty quản lý tài sản cũng như là công ty bảo hiểm. Hãng hàng không quốc tế Pakistan hôm nay cũng đã chính thức nối lại các chuyến bay từ Islamabad đến Kabul, Afghanistan. Đây là chuyến bay thương mại dịch vụ nước ngoài đầu tiên kể từ khi Taliban giành quyền kiểm soát Afghanistan hồi tháng trước. Quý vị đang cùng theo dõi điểm tin quốc tế và thưa quý vị, chính phủ Anh vừa bất ngờ từ bỏ kế hoạch áp dụng hộ chiếu vaccine và có thể sẽ chấm dứt một số biện pháp khẩn cấp được ban hành để chống lại đại dịch. Và vaccine passport, hộ chiếu vaccine cũng là từ khóa đáng chú ý ngày hôm nay.
Thưa quý vị, trong ngày mai thì Thủ tướng Anh Boris Johnson sẽ chính thức đưa ra kế hoạch kiểm soát dịch trong những tháng mùa đông cuối năm này. Theo kế hoạch ban đầu thì mọi người sẽ phải sử dụng thẻ vaccine để chứng minh tình trạng tiêm chủng để được vào các địa điểm công cộng, chẳng hạn như là nhà hàng, quán bar. Hiệp hội các ngành công nghiệp về đêm đã hoan nghênh việc hủy bỏ thẻ vaccine. Tuy nhiên, truyền thông cho hay rằng nhà chức trách Anh có thể xem xét lại quyết định nếu số ca mắc Covid-19 tại nước này tăng theo cấp số nhân một lần nữa. Được biết, Anh là một trong những quốc gia có người tử vong vì Covid-19 cao nhất trên thế giới, nhưng tỷ lệ tiêm chủng tại Anh cũng đã rất cao. Số liệu mới đây nhất cho thấy rằng chính phủ đã tiêm được 80% người trưởng thành với 2 liều vaccine. Chúng tôi vẫn sẽ tiếp tục cập nhật những từ khóa đáng chú ý trong các bản tin tiếp theo. Còn bây giờ ở phần cuối của chương trình, như thường lệ sẽ là những đoạn clip giải trí cuối ngày cùng FBNC. Một nhà sinh học người Nga vừa thành công tạo ra một giống táo vô cùng nhỏ chỉ bằng những viên ngọc trai. Ông Nikifor Ivanov cho biết giống táo này chịu được sương giá, có thể phát triển trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt ở Siberia, Nga. Reuters cho hay nhiệt độ nơi đây có khi rơi xuống âm 60 độ C, khiến cho các loài thực vật địa phương cũng phải thích nghi với môi trường sống bằng cách giảm kích thước của chúng. Ông Ivanov đã quan sát điều này và cho ra đời giống táo nhỏ như những viên ngọc trai, đựng vừa một bao diềm, trông vô cùng dễ thương. Theo ông, chúng giòn, có vị hơi chua và quá trình thu hoạch cũng khá gian nan vì chúng quá nhỏ. Chương trình điểm tin quốc tế đến đây xin phép được khép lại. Mọi ý kiến đóng góp xin vui lòng để lại bình luận ở phía bên dưới. Còn bây giờ Quang Huy xin chào, hẹn gặp lại quý vị vào tối ngày mai vào lúc 20 giờ trên các nền tảng của FBNC.